chào các bạn trở lại với kênh Minh TV của mình. Hiện mình đang đi trên quốc lộ 1A hướng từ Hộ Phòng về chợ Tắc Vân, xã Tắc Vân, thành phố Cà Mau. Hôm nay mình mời các bạn đến với hai xã Tắc Vân và Định Bình thuộc thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau để xem những hình ảnh của vùng nông thôn hai xã này cùng với mình nhé. Cầu Tắc Vân trên quốc lộ 1A. Qua cầu Tắc Vân thì đến chợ Tắc Vân của thành phố Cà Mau. Và bây giờ mình mời các bạn vào một vòng chợ Tắc Vân để xem cảnh mua bán của người dân trong chợ như thế nào nhé. Mình đến chợ lúc này là khoảng 9 giờ sáng. Chợ Tắc Vân ra đời khi xã Tắc Vân chính thức được thành lập vào ngày 30 tháng 5 năm 1983, gắn liền với việc xã được thành lập và phát triển kinh tế xã hội của vùng. Chợ nằm trên quốc lộ 1A, cửa ngõ phía Bắc của tỉnh Cà Mau. Chợ Tắc Vân bày bán đủ các mặt hàng nông sản, thực phẩm, rau củ quả, thịt cá, đồ dùng gia dụng, phục vụ nhu cầu mua bán của người dân vùng giáp ranh hai tỉnh Cà Mau và Bạc Liêu. Đây bán đủ hết các thứ trái cây á. Bán đất không anh? Cái này mình lấy ở tại chỗ nào mình đem xuống bán? Ở dưới phường 7 á. Ở chợ Cà Mau phải không? Rồi chúc anh bán đất hàng nha. Bán ghé quá sao cười được, chừng nào bán đất ít như cười. Vô muốn thế cái này.
Rời khu chợ Tắc Vân, mình sẽ qua phà qua bên kia sông để đi vào vùng nông thôn hai xã Tắc Vân và xã Định Bình của thành phố Cà Mau. Đây là bến phà qua ấp 4 của xã Tắc Vân. Bến phà nằm ngay chợ Tắc Vân. Bến phà nối chợ Tắc Vân qua ấp 4 của xã Tắc Vân bên kia sông. Bến phà không chỉ qua ấp 4 mà còn đi vào các địa danh vùng nông thôn của tỉnh Cà Mau. Bến phà nằm ngay chợ Tắc Vân nên buổi sáng bến phà rất đông khách qua lại.
bến phà bắc qua Kinh Sáng, Cà Mau, Bạc Liêu. Đến đây, mình đã qua bờ ấp 4 của xã Tắc Vân, thành phố Cà Mau. Xã Tắc Vân gồm có 4 ấp là ấp 1, ấp 2, ấp 3 và ấp 4. Dân cư sinh sống trên địa bàn ấp 4 của xã Tắc Vân rất đông. Phần lớn người dân trong ấp sống bằng nghề buôn bán, kinh doanh các dịch vụ. Tuyến đường nông thôn chạy ven theo con kênh nhỏ, bên kia là địa bàn của tỉnh Bạc Liêu. Con kênh là ranh giới hai tỉnh Cà Mau và Bạc Liêu.
Chỉ còn khoảng 10 ngày nữa là đến ngày 1 tháng 7 năm 2025, tỉnh Bạc Liêu và tỉnh Cà Mau sẽ hợp nhất thành một, lấy tên là tỉnh Cà Mau. Sau ngày 1 tháng 7 2025, xã Tắc Vân sẽ không còn tồn tại với tên gọi này do việc sáp nhập các đơn vị hành chính cấp xã. Địa bàn của xã Tắc Vân sẽ được sáp nhập vào hai phường mới là phường Tân Thành và phường Hòa Thành của tỉnh Cà Mau. Đến đây là hết địa bàn của xã Tắc Vân, đến địa bàn của xã Định Bình, thành phố Cà Mau. Sau ngày 1 tháng 7, xã Định Bình cũng được sáp nhập vào hai phường mới là phường Tân Thành và phường Hòa Thành của tỉnh Cà Mau. Lịch sử hành chính của vùng đất Cà Mau và Bạc Liêu chứng kiến nhiều thay đổi giai đoạn 1976-1996. Tỉnh Bạc Liêu và tỉnh Cà Mau từng được sáp nhập thành tỉnh Minh Hải để phù hợp với điều kiện hành chính phát triển kinh tế. Đến ngày 1 tháng 1 năm 1997, tỉnh Minh Hải lại được chia tách thành hai tỉnh là tỉnh Bạc Liêu và tỉnh Cà Mau, tạo điều kiện để mỗi địa phương phát huy tiềm năng và lợi thế riêng. Gần 30 năm sau ngày chia tách, một chương mới trong lịch sử phát triển của tỉnh Cà Mau và tỉnh Bạc Liêu lại được viết lên. Ngày 12 tháng 4 năm 2025, tại hội nghị thứ 11 khóa 8, Ban chấp hành Trung ương Đảng đã ban hành nghị quyết định sáp nhập tỉnh Cà Mau và tỉnh Bạc Liêu, tái lập một đơn vị hành chính của tỉnh thống nhất với tên gọi là tỉnh Cà Mau, và trung tâm hành chính sẽ đặt tại thành phố Cà Mau hiện nay. Theo đồ án sắp xếp, tỉnh Bạc Liêu và Cà Mau sau sáp nhập sẽ lấy tên là tỉnh Cà Mau, có diện tích là 7.942,38 km², dân số hơn 2,6 triệu người, có 64 đơn vị hành chính trực thuộc, gồm 55 xã và 9 phường. Sau khi sáp nhập tỉnh Bạc Liêu từ 64 đơn vị hành chính xuống còn 25 đơn vị, gồm 20 xã và 5 phường là phường Bạc Liêu, phường Vĩnh Trạch, phường Hiệp Thành, phường Giá Rai và phường Láng Tròn. 20 xã là xã Phong Thạnh, xã Hồng Dân, xã Vĩnh Lộc, xã Ninh Thành Lợi, xã Ninh Quới, xã Gành Hào, xã Định Thành, xã An Trạch, xã Long Điền, xã Đông Hải, xã Hòa Bình, xã Vĩnh Mỹ, xã Vĩnh Hậu, xã Phước Long, xã Vĩnh Phước, xã Phong Hiệp, xã Vĩnh Thanh, xã Vĩnh Lợi, xã Hưng Hội và xã Châu Thới. Tỉnh Cà Mau sau khi sáp nhập, tỉnh có 110 đơn vị hành chính cấp xã, giảm còn 39 đơn vị hành chính, gồm 35 xã và 4 phường là phường An Xuyên, phường Lý Văn Lâm, phường Tân Thành và phường Hòa Thành, và 35 xã là xã Tân Thuận, xã Tân Tiến, xã Tạ An Khương, xã Trần Phán, xã Thanh Tùng, xã Đầm Dơi, xã Quách Phẩm, xã U Minh, xã Nguyễn Phích, xã Khánh Lâm, xã Khánh An, xã Phan Ngọc Hiển,
xã Đất Mũi, xã Tân Hưng, xã Khánh Bình, xã Đá Bạc, xã Khánh Hưng, xã Sông Đốc, xã Trần Văn Thời, xã Thới Bình, xã Trí Phải, xã Khánh Lộc, xã Hồ Thị Kỷ, xã Biển Bạch, xã Đất Mới, xã Nam Căn, xã Tam Giang, xã Cái Đôi Vàm, xã Nguyễn Việt Khái, xã Phú Tân, xã Phú Mỹ, xã Lương Thế Trân, xã Tân Hưng, xã Hưng Mỹ và xã Cái Nước. Hiện nay, hai địa phương khẩn trương chuẩn bị các điều kiện cần thiết để tỉnh Cà Mau mới chính thức ra mắt sau khi nghị quyết của Quốc hội có hiệu lực, đảm bảo sự ổn định và phát triển bền vững cho tỉnh trong tương lai. Với sự đồng lòng quyết tâm và những tiềm năng sẵn có, tỉnh Cà Mau mới hứa hẹn sẽ tạo nên một bước đột phá mạnh mẽ, trở thành một trung tâm kinh tế xã hội năng động và thịnh vượng ở vùng đồng bằng sông Cửu Long.
đến đây là hết địa bàn của xã Đình Bình. Đây là điểm giáp ranh của xã Đình Bình với xã Hòa Tân của thành phố Cà Mau. Và đến đây mình cũng xin tạm dừng. Xin mến chào và hẹn gặp lại các bạn.